Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Campuchia là nơi đang diễn ra kỳ SEA Games 32 đầy sôi nổi. Đây là quốc gia thường được cộng đồng mạng tôn như là người anh cả Đông Nam Á. Tuy nhiên, mấy ai đã hiểu hết được người anh này? Bạn có tin được một quốc gia lại sử dụng rác để đóng tiền học phí? Đó là chưa kể, người dân ở đây còn chẳng buồn nhớ đến ngày sinh nhật của mình. Bạn còn điều gì chưa biết về đất nước này? Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá ngay 20 sự thật thú vị về Campuchia, nơi đang diễn ra SEA Games 32 nhé. Đến tuổi sẽ phải đi tu. Nếu ở nhiều nước, có cả Việt Nam, con trai khi đến tuổi sẽ được gọi lên đường nhập ngũ. Nhưng tại Campuchia thì lại đặc biệt hơn. Khi đã đủ 12 tuổi, con trai sẽ bắt buộc lên đường đi tu. Thời gian tu sẽ từ 3 đến 6 năm. Có lẽ sớm thấm nhuần những giáo lý nhà Phật, cũng như những triết lý sống của người xưa, nên những người Campuchia đa phần đều có tính cách rất thật thà, chất phác. Thậm chí, họ rất ít khi xảy ra trộm cắp. Những nông sản thu hoạch có thể phơi bày ngoài đồng mà không sợ mất mát. 19. Rem hồng là đang tìm chồng. Mấy anh trai Việt nếu có dịp sang Campuchia thì hãy nhớ điều này. Trở về những ngôi nhà được treo những tấm rem hồng trước cửa, bởi đó là dấu hiệu nhà có cô con gái đang tìm chồng. Hẳn nhiều anh vẫn nghĩ có vợ thì có gì đáng sợ. Sự thật là người Campuchia sẽ bắt rễ thay vì cho mấy anh rước vợ về nhà đấy. 18. Trở thành cảnh sát Campuchia. Để trở thành một cảnh sát tại Campuchia, người quân nhân phải trải qua rất nhiều bài tập đáng sợ và đau đớn. Trong đó có những bài tập luyện sức chịu đựng. Họ cứ đứng dưới bầu trời đang đổ nắng, trong khi các sĩ quan liên tục đánh đấm, ra đòn vào cơ thể. Hình phạt của cảnh sát. Hãy nhìn các cảnh sát Campuchia xử lý các racing boy thích nẹo bô nhiễu loạn đường phố. Họ thường không phạt tiền mà cho các thanh niên hưởng thụ tiến bộ của mình một cách rất đặc biệt. Liệu nếu áp dụng rộng rãi hình thức này tại Việt Nam, bạn có nghĩ việc nẹo bô trên phố có được thuyên giảm không? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Cậu bé bán hàng rong giỏi nhất thế giới. Một người nếu có thể nói 4 đến 5 ngôn ngữ đã được xem như một thiên tài rồi. Ấy thế mà một cậu bé hàng rong tại Campuchia là có thể bán 10 đến 16 thứ tiếng khác nhau. Một video được du khách đăng tải đã thu hút rất nhiều sự quan tâm, cũng như giúp cậu và gia đình đổi đời, đưa tài trợ đi du học và trả được hết nợ nần. Con mang họ mẹ. Khác với nhiều quốc gia ở Đông Nam Á, người Campuchia sẽ để những đứa trẻ sinh ra được theo họ mẹ thay vì họ bố. Lý do bắt nguồn từ chế độ mẫu hệ tại đất nước này. Đây cũng là lý do tại sao các gia đình tại đây sẽ bắt rễ thay vì để họ rước dâu đấy. 14. Đóng học phí bằng rác thải. Ngày xưa nếu không có tiền đóng học phí, nhiều người thường lấy thức ăn để thay thế. Tuy nhiên, ở Campuchia, họ sử dụng rác thải tái sử dụng như chai lọ, bánh xe để làm học phí. Điều sẽ giúp các trẻ em nghèo tiếp cận sách vở nhiều hơn. Ngoài ra, không chỉ ngôi trường, mà Campuchia còn có một quán cà phê cũng sử dụng hình thức lấy rác thay tiền. Chỉ cần mang đủ số lượng rác đến, các vị khách sẽ đổi được một ly đồ uống thơm ngon từ cửa hàng. 13. Thủ tướng cũng bị phạt. Tại Campuchia, dẫu có là thủ tướng mà phạm luật giao thông cũng bị ghi vé phạt như thường. Năm 2016, Thủ tướng Hun Sen do không đội mũ bảo hiểm đã bị cảnh sát giao thông ghi giấy phạt. Dù vậy, ông vẫn đích thân đến nơi để đóng phạt và cho rằng luật pháp thì không dung túng cho bất cứ ai. 12. Không bán vé cho người dân. Tại nhiều điểm tham quan, hầu như họ không thu tiền vé tất cả du khách đến thăm. Tuy nhiên tại Campuchia, chỉ cần là dân bản địa, họ sẽ được miễn phí toàn bộ vé. Bởi họ quan niệm, tất cả những điều này là do tổ tiên, người đi trước đã để lại. Nên mọi người đều được quyền chiêm ngưỡng. Những người sống ở Campuchia 2 năm trở lên cũng được hưởng đặc quyền này. Trong kỳ SEA Games 32 đang diễn ra, Thủ tướng Hun Sen đã phát lệnh miễn phí tiền vé cho tất cả mọi người đến xem. Bạn có nghĩ Việt Nam sau này cũng nên như thế không? Để lại comment xuống bên dưới nhé!
11. Quốc kỳ duy nhất có hình tòa nhà trên thế giới. Angkor Wat là trái tim và linh hồn của Campuchia. Địa điểm được xếp hạng di sản thế giới này được xây dựng vào đầu thế kỷ 12 và là khu phức hợp tôn giáo lớn nhất hành tinh. Do đó không lạ gì khi nó được sử dụng trên lá quốc kỳ của Campuchia. Và đây cũng là cờ duy nhất có hình di sản trên thế giới. 10. Không nhớ ngày chào đời. Khác với chúng ta, người dân Campuchia hầu như không nhớ ngày sinh của mình. Họ cho rằng chỉ cần bố mẹ nhớ điều đó là được, còn họ thì không. Một điều cực sốc khác là những đứa trẻ vừa ra đời tại Campuchia sẽ được tính là 1 tuổi thay vì là 0. 9. Đón năm mới vào tháng 4. Trong khi người Việt đón năm mới theo lịch dương rơi vào khoảng tháng 1, tháng 2, thì người Campuchia lại đón năm mới đến tận tháng 4. Họ gọi đó là Tết cổ truyền Chol Nam Thơ Mây. Lễ hội lớn nhất trong năm của người dân Campuchia được diễn ra trong 3 ngày với các hoạt động sôi nổi, cùng các nghi thức mang nhiều ý nghĩa trong đời sống. Tám. Cấm hái cây nắp ấm. Bởi vẻ ngoài có phần nhạy cảm, loài cây nắp ấm tại Campuchia đang được liệt vào danh sách quý hiếm bởi rất nhiều người đã săn tìm, cố tình ngắt cây để sống ảo. Do đó mà Bộ Môi trường đã lên tiếng yêu cầu người dân hãy yêu quý và ngừng việc tận diệt loài cây này. 7. Quốc gia không có trạm thu phí. Nếu bạn đã đi Campuchia, bạn sẽ thấy ở Cam hầu như không có bất kỳ trạm thu phí nào, và có lẽ cũng là quốc gia duy nhất làm được điều này. Năm 2016 là năm cuối cùng mà Campuchia thu tiền người dân tại các trạm thu phí. Một điều mà anh em tài xế cực kỳ thích đấy. 6. Trò chơi mạo hiểm ở Campuchia. Khi nói đến trò chơi mạo hiểm, nhiều người sẽ nghĩ đến các trò như nhảy bungee, tàu lượn siêu tốc. Tuy nhiên, trò ở Campuchia gây sốc hơn nhiều. Đó chính là trò ném lựu đạn hàng riêu xuống hồ. Trong khi người hướng dẫn khá thoải mái, thì người ném đang trong tâm trạng bất an, trượt tay một phát là tới công chuyện ngay. 5. Ăn côn trùng. Đối với nhiều người, món ăn từ côn trùng luôn để lại ấn tượng rất sâu đậm bởi hình thù xấu xí và sự kinh dị của chúng. Thế nhưng đây lại là một trong những nguồn thực phẩm yêu thích và quan trọng của người Campuchia. Các món như nhộng sao, nhái khô, dế chiên được bày bán và chế biến đầy trên đường. 4. Xe túc túc. Túc túc là một trong những phương tiện công cộng phổ biến. Bạn nên thử một lần nếu được đến Campuchia. Tuy nhiên, tài xế không rành đường đâu. Nếu muốn, hãy chỉ cho họ đến các điểm du lịch nổi tiếng thay vì là tên đường. Đặc biệt tại Campuchia, bạn có thể thoải mái dùng tiền đô Mỹ. Thậm chí một số nơi, bạn có thể sử dụng cả tiền Việt đấy. 3. Cấm sờ đầu. Đất nước nào cũng có nhiều lệnh cấm khác nhau, Campuchia cũng thế. Một trong số đó là điều cấm xoa đầu, đặc biệt là trẻ em. Theo quan điểm của người dân, đầu là nơi rất linh thiêng, chỉ có thánh thần và cha mẹ mới được phép chạm vào. 2. Võ Bokato. Người dân Campuchia có một môn võ rất kỳ lạ, tương truyền được dùng để đánh chết sư tử. Đã tồn tại hàng nghìn năm, đó là Bokato. Theo một tài liệu nghiên cứu, Bokato được xếp vào danh sách một trong 10 môn võ kỳ lạ nhất thế giới bởi phong cách của nó mang những đặc trưng cực kỳ khác biệt. Và nó đứng ở vị trí cuối cùng trong danh sách 25 môn võ chết chóc nhất, bởi lẽ nó mô phỏng theo rất nhiều động tác của các loài động vật hoang dã. Có thể dùng tay không hoặc kết hợp tre hay gậy ngắn. Đặc biệt, môn võ này có tới hơn 10.000 kỹ thuật sử dụng khuỷu tay, đầu gối, ném, vật, khóa. Là một nguồn vô tận cho các võ sĩ có thể tập luyện và áp dụng trong thực tế. Đây là một trong những môn thể thao truyền thống được nước chủ nhà SEA Games 32 đưa vào thi đấu. 1. Sòng bạc. Gần cửa khẩu Mộc Bài, Tây Ninh, cũng như dọc sát khu vực biên giới với Campuchia, hàng trăm sòng bài, casino mọc lên như nấm. Hầu hết các chủ sòng là người Trung Quốc, Hàn Quốc, thế nhưng tỷ lệ phần trăm con bạc tại đây lại là người Việt Nam. Số tiền đặt cược xương xưa mỗi ván từ vài trăm đến vài triệu đồng. Tuy nhiên, sau hào quang của những bàn cờ bạc là cuộc sống đầy tăm tối, nhiều con bạc thua nợ hay bị lừa bán sang các casino sẽ phải làm việc quần quật cả ngày. Đã có rất nhiều gia đình cầu cứu,
cũng như chi tiền khủng để rước người thân từ những sòng bài này về. Bạn nghĩ thế nào về những điều kỳ lạ tại Campuchia? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Đừng quên like và subscribe để kênh tiếp tục ra nhiều video hơn nữa. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!